ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày. Lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời, chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt long lanh. Chào em, mừng em đến với Tự Tình Lúc Không Giờ. Bạn không thể mất những thứ chưa bao giờ có, không thể nắm những điều không phải của mình, và không thể giữ được những người chỉ muốn ra đi. Otis, nam thần khó đi về nhất ở trong chương trình Tỏ Tình Hoàn Mỹ. Em đã ở đây với mọi người trong chương trình Tự Tình này. Hai cái vũ trụ hơi khác nhau chút xíu nha. Cũng là tình, nhưng ở bên kia thì sẽ là sợi dây kết nối tình duyên cho mọi người. Còn bên này thì mình nghe những cái tâm sự đôi khi hơi bế tắc của cả nhà. Em cảm thấy rằng là mình có thuộc về bao nhiêu phần trăm vũ trụ bên này không? Thực ra thì bình thường em cũng là một người cũng khó bày tỏ, hầu như là cũng khó chia sẻ, mà cũng không có đủ ngôn từ để mà chia sẻ được. Nhiều khi nó không có nói được thành lời á chị. Em ít nói nhưng mà các bạn khán giả của chương trình Tỏ Tình Hoàn Mỹ lại rất là thích em. Có thể là một trong những chàng trai được yêu thích nhất chương trình. Thì các bạn nói là em chân thành, em hay khóc, em có sự tôn trọng các bạn nữ, và em rất hài hước, em đa tài. Rất là nhiều mỹ từ về Otis. Em thích nhất là cái lời miêu tả nào? Chân thành, với lại kiểu em thì hay em thì có sao nói như vậy á. Cũng kiểu hơi thiệt thà một tí. Em thấy bản thân mình. Em người miền Tây phải không? Em thì người miền Trung, em người miền Trung. Kiểu bình thường á, em không có thể nào mà diễn tả được bên trong cái nỗi lòng của mình nhiều. Đôi khi những giống như cái chương trình Lớp Học Hoàn Mỹ em nói á, nhưng mà nói theo kiểu là nói một phát luôn, nó xàm nó xàm xí lắm. Nhưng mà nó vui. Người ta thấy là em có hai thái cực tính cách khác nhau nha. Ở bên Lớp Học Hoàn Mỹ là giống như em bung xõa luôn, em bung lụa, em mất nẹp luôn. Còn ở bên Tỏ Tình Hoàn Mỹ thì đôi khi em hơi trầm tư. Có lúc thấy em rất là say đắm, nhưng cũng có lúc thì hơi phớt lờ, có khi thì hài hước, nhưng đa số là trầm tĩnh. Không biết con người nào mới là con người thật này? Hai cái đó vẫn là bên trong em. Em kiểu giống như em đang rất là vui, tự nhiên đột nhiên một cái suy nghĩ nó buồn qua cái em cũng trầm đi luôn. Tức là quạo ngang buồn ngang được luôn. Em rất là dễ buồn ngang. Còn làm diễn viên thì cũng nên có những cảm xúc đó để mình dễ thoát vào, nhập vào trong một vai diễn, những phân cảnh khác nhau, đúng không? Thì hôm nay đây là một không gian chị nghĩ là hợp với Otis, tại vì những người đang có nỗi buồn, họ không cần nhiều hơn người lắng nghe. Đúng. Trọn vẹn nỗi buồn của họ, không cần phản ứng gì hết, chỉ nghe hết đi. Sau khi nghe hết thì họ muốn xem cái góc nhìn của mình, khách quan mà nói. Họ có thể thấy họ không sai, hoặc họ là nạn nhân, hoặc họ sai. Nhưng mà ở góc nhìn của mình có thể cho thấy được là cảm giác của mình như thế nào. Cái vấn đề có thể nhìn được rộng ra hơn không? Cao hơn không? Hay là đi sâu vào thì có cái điểm nào chúng ta chưa khai thác không? Em không cần có nhiều kinh nghiệm như Otis. Em chỉ cần là một người có trái tim mở để đi vào trong lá thư này, như cách mà em lắng nghe mọi người nói và em phản hồi bằng nhiệt huyết của em là đủ rồi. Nên xin phép Otis sẽ đọc lá thư của tuần này. Em chào chị, em rất vui vì chị đọc thư của em. Em hy vọng chị sẽ cho em những lời khuyên cho kẻ mộng mơ và tâm hồn đi hoang như em. Em là một bạn bisexual nhưng lại đang thất tình trong mối tình đồng tính. Từ trước đến giờ, các bạn của em quen là nam nữ đều có cảm xúc, và em luôn có trách nhiệm với các mối quan hệ đó. Em dày vò bản thân mình rất nhiều vì giới tính của em mang phải đồng tính không hẳn, dị tính cũng không hẳn. Em thiên về cảm xúc mà đối phương mang lại cho em. Và em đã có một mối tình rất xa cũng vì cảm xúc. Em và bạn ấy cũng là con trai, vô tình gặp nhau trong quán cà phê ở Vũng Tàu. Em thì làm việc ở đó, còn bạn ấy là du học sinh về nước thăm gia đình. Tụi em nhìn nhau trong quán cà phê, và tối hôm đó em và bạn tìm thấy nhau qua một cái app hẹn hò. Bạn ấy bảo là mới tải thử và mục đích là tìm thử coi em có trên này không. Sau một khoảng thời gian trò chuyện thì bọn em quyết định gặp nhau, dắt nhau đi biển, cùng nhau ăn các món ăn mà một trong hai đứa thèm. Tụi em chính thức quen nhau sau đó không lâu. Thật sự vui lắm chị, bọn em không quan trọng mảng tình dục đâu. Cũng có nhưng không đặt nặng vấn đề đó. Rồi cũng đến một ngày bạn ấy quay về Canada để tiếp tục đi học. Một khoảng thời gian em thức khuya chỉ vì đợi bạn ấy đi làm thêm để call video gặp mặt nhau. Sau đấy tầm 3 tháng bạn bảo em sang Canada sống cùng.
Vì cả hai ở Việt Nam sẽ không thể lâu dài. Bạn là con trai của một gia đình có tiếng và gốc Bắc. Bạn bảo em là người con trai đầu tiên bạn quen đó giờ. Bạn toàn có những mối quan hệ với nữ thôi. Em thì không thể đi được vì em còn gia đình và em thích ở Việt Nam hơn là nước ngoài. Bạn ấy nói thế thì cả hai phải dừng lại thôi. Vì dây dưa thì chỉ làm hai người thêm khổ chứ không được như ý muốn. Em thì muốn chuyện ngày mai để mai tính có được không? Bên nhau ngày nào mình vui ngày đó đi. Nhưng có lẽ bạn đó lý trí hơn em. Những dòng tin nhắn thưa dần và một ngày bỗng mất tích luôn trên các trang xã hội. Để bọn em liên hệ với nhau, bạn cũng xóa đi tài khoản. Kể từ ngày đó bọn em chính thức chia tay. Ngày 17 tháng 4 năm 2020 và đến tận bây giờ em không thể quên được bạn. Bạn còn yêu không? Thì em cũng không hẳn là luyến tiếc cái kỷ niệm bọn em cùng nhau và cho nhau. Em luyến tiếc ký ức cũ. Nếu theo bàn bạc thì bọn em sẽ gặp nhau khi bạn về nước. Tụi em sẽ đi du lịch. Chưa kịp đi, chưa có thể nhìn nhau thật kỹ thật lâu vào lần cuối thì bọn em chia tay. Đến tận lúc này em vẫn cứ tự vẽ ra nỗi buồn và cảm nhận nỗi đau ấy. Em cũng thử tìm hiểu các bạn khác nhưng không được. Cảm xúc bọn em cho nhau không ai thay thế được. Em rất mong lời khuyên từ chị. Và em không biết thế nào cho tình cảm này. Nhưng đối với chuyện của chúng bạn á, thì em giải quyết rất là hay. Lập luận rẹt rẹt giúp các bạn. Nhưng trong chuyện bản thân em thì em không có cách nào để vượt qua. Cảm ơn chị đã đọc hết giải bày trong em. Chúc chị nhiều sức khỏe. Cái điểm mà giống mô típ duy nhất chị thấy là rẹt rẹt á. Có nghĩa chuyện người ta mình làm ông Mai được nè, mình tư vấn nè. Nhưng tới chuyện của mình á thì mình bế tắc, mình mệt mỏi, mình vật vã, đúng không? Dạ đúng, rất là đúng luôn. Chị Trinh có phải là người kiểu hay cũng giải quyết được chuyện người ta nhưng mà không giải quyết được chuyện của mình không? Không, chị giải quyết được chuyện của mình luôn đó. Dạ. Nhưng mà cái cách chị giải quyết chuyện của chị nó hơi tàn nhẫn. Ồ. Có nghĩa là chỉ có một cái phương án trong đầu chị thôi là kết thúc. Đó là cái phương án chị nghĩ là nó hơi hạn chế về hướng giải quyết. Nếu chị nghĩ thí dụ mình thích cái bạn này ban đầu giống vậy đi, mà bạn này có vẻ như không hiểu mình, thì thôi mình kết thúc sớm bớt đau khổ. Còn có hạt mầm thì mình bóp cái hạt mầm này nó khỏi mọc thành cái cây. Tại mình cũng đã có nhiều trải nghiệm tương tự rồi. Tiêu diệt không cho đẻ trứng đúng không? Không cho nó đẻ trứng luôn. Và mình cứ quen cái thói đó là có cái mầm móng nào đó phản bội nè, có cái mầm móng chia tay nè, có mầm móng kết thúc nè. Kết thôi lập tức mình đi tìm một hình bóng mới lắp vô và cứ thế sai lầm liên tục. Và đó là cái chặng đường tuổi trẻ của chị đó. Nên chị không muốn dùng cái cách đó để nói chuyện với bạn này. Mà chị muốn hỏi em là bản thân autist là một người tình cảm. Có bao giờ em bế tắc trong chính chuyện của em như bạn này không? Hầu hết thì em không có yêu xa. Em không yêu xa được. Tại vì một khi mà em yêu ai rồi thì em rất là muốn ở bên cạnh người ta. Em đi làm á, mình chỉ cần về thôi là em sẽ gọi điện cho người yêu em tức. Rồi em sẽ qua gặp cái người yêu của em. Em gì mà em quấn người yêu dữ vậy? Em thích quấn người yêu lắm. Là em thích tiếp xúc, thân mật, gần gũi, nắm tay, rồi nấu ăn, rồi gặp gỡ chạm nhau, rồi chọc giỡn đúng không? Đúng rồi. Ok. Và nếu là em không có bước vô câu chuyện này để nó dẫn ra xa đến mức đó. Quen qua app nhiều khi cũng nguy hiểm. Quen qua app thì cũng hơi nguy hiểm thiệt. Em cũng chưa quen ai qua app hết luôn á. Nhưng mà kiểu bạn kia thì muốn bạn này qua bên Canada sống cùng để tiếp tục mối quan hệ thì cũng rất là khó. Nơi đất khách quê người cũng rất là khó. Rồi là không được rồi sao về? Đúng rồi, đó. Chị nhiều khi chị nghĩ mấy cái hiểm họa lắm em. Đúng rồi, em hay suy nghĩ mấy chuyện đó luôn á. Chuyện rủi ro lắm. Đúng rồi. Với lại mình quen người ta qua app, mình đâu có biết là qua bên đó mình nói xa hơn là mình có bị lừa không? Đúng rồi, mình có bị lừa. Hoặc không có bị lừa tiền hay lừa gì hết mà lừa tình. Tưởng là mình được nồng nhiệt chào đón, thực ra cũng thôi đem con bỏ chợ. Lừa tình thì chắc em nghĩ không đâu, tại vì dù sao cũng xong xuôi ở Việt Nam rồi. Còn autism thì có bao giờ trong lòng của em cũng có những hoang mang tương tự khi mà người ta muốn tới với em, người ta đã là có thiện ý với em, người ta thích em, người ta bật đèn xanh rồi, người ta mời em vào thế giới người ta, nhưng vì em sợ, thế là em nghĩ ra 100.000 lý do để từ chối, rồi em đau khổ em tiếc không? Em lại không vậy nha. Em với cái bạn đó mà bắt được cái sóng mà bạn này bật đèn xanh, bạn này yêu em sẽ yêu, chỉ cần thấy hợp thôi. Chứ còn hầu như là em không có tìm cách từ chối bạn đó rồi sau này mình tiếc thì em chưa có. Vì em nghĩ cho dù nó có kết thúc đi nhưng mà mình đã có những khoảnh khắc yêu với nhau rất là tuyệt vời, những kỷ niệm. Nhưng có khi nào cái khoảnh khắc đó trở thành cái thước đo á? Thí dụ cái cô đó nấu cho em cái món rất là ngon, chẳng hạn như món nào anh thích ăn nhất ta? Em thích ăn sườn xào chua ngọt. Cái cô đó đã từng làm sườn xào chua ngọt, một cái gia vị riêng bí truyền của cổ rất là ngon. Rồi hôm sau á em chia tay cổ, có một người yêu mới và em nói là nấu cho anh sườn xào chua ngọt đi. Nhưng mà trong cái thước đo mà em tưởng tượng á thì vẫn là cái sườn xào chua ngọt mà người kia đã nấu. Hồi xưa thì có một lần em thích ăn sườn xào chua ngọt. Và trong lúc em đang tập luyện thì bạn có làm na qua cho em ăn. Cái gia vị lần đầu tiên em ăn là nó sống. Nhưng mà kiểu em vẫn ăn rất là thấy ngon. Vì đó là tình cảm người ta làm cho mình.
thì nếu như em gặp một cái bạn nữ nào sau này gặp lại một cái bạn nào nấu những cái món gia vị đó thì em sẽ nhớ về, giống như là nhớ về cái bạn kia, đúng không chị? Một chút thôi, một kỷ niệm đó thôi, chứ cũng không có lâu. Nhưng mà nhớ mà để cái bạn mà đang quen mình biết được cái bạn sẽ rất là buồn. Tức là nhớ mà để lộ ra cái mặt bần thần khi nhìn cái dĩa sườn xào chua ngọt thấy có vấn đề rồi. Đúng rồi. Một là tôi nói dở, hai là anh nghĩ cái gì đó từ cái dĩa này phải không? Cả hai này không phải là đáp án tốt. Bạn thân yêu của mình ơi, thật sự là đây là một cái lá thư chưa có mở ra được những cái mấu chốt để phải giải quyết nhiều, vì các bạn đã kết thúc nó rồi. Cái câu chuyện này thì thật sự là chị tìm được cái điểm giống chị là đôi khi rất là cô đơn. Quét một cái qua app, nhưng mà chị hên cái là chị trong cái tột đỉnh cô đơn đó, chị quét có một lần là chị gặp chồng tương lai của chị đeo nhẫn vô luôn. Và chồng chị ở Hà Lan thì cũng giống bạn này. Sau khi chat chít tâm sự tìm được cái ngày đầu tiên hẹn hò nhau, thấy ok mình có thể là nói chuyện được đó nha, thì 4 tháng sau mình qua đó thăm. Tức là người ta mời mình qua thăm chứ người ta không phải mời mình qua ở. Thì mình thấy ok, qua thăm thì thăm, mình gan hơn, mình nói đâu sợ bị lừa đâu. Đó, mình đặt cái lòng tin vào mình nghĩ là mình biết được gia đình bạn này làm sao, rồi mình như thế nào thì mình cứ chơi cuộc chơi này thôi. Thì chắc là do em nghĩ là trong quá trình quen nhau thì chị Trinh đã tìm hiểu về ảnh và biết được ảnh như thế nào. Mình có một cái lòng tin về cái người đó vậy. Còn em suy nghĩ là nếu mà tại sao bạn không thử qua Canada thử một lần, rồi sau đó mình lại tính tiếp. Mình có thể chia sẻ với cái anh kia là em sẽ qua đây thăm anh coi sao, giống như hồi nãy chị vừa nói, rồi cái chuyện cưới hay là sống bên đó thì để thời gian trả lời. Dù sao khi mình qua đó rồi mình cũng sẽ có một cái kỷ niệm, những cái khoảnh khắc với nhau nữa. Chắc là bạn này em nghĩ là bạn cũng chưa biết nhiều về anh kia, hoặc là cũng có thể là chưa đủ lòng tin, chưa đủ lòng tin để đi qua kia, chắc là sợ bị lừa. Nhưng mà thật sự nha, chị cũng có những người bạn á, họ cũng có trong một cái mối quan hệ như thế này, họ cũng khó yêu, khó mở lòng. Rồi một ngày duyên phận đưa họ gặp gỡ một cái người soulmate, một cái người mà tri kỷ của mình á, có cùng cái suy nghĩ nhân sinh quan, suy nghĩ về con người cũng giống nhau, mối quan hệ xung quanh nó cũng rất là nghệ thuật như nhau thôi, thì họ đến với nhau rất tự nhiên, rồi cái tình cảm nảy nở rất là mãnh liệt. Nhưng mà người kia phải đi về Mỹ một thời gian, thì cái bạn này cũng qua thăm, cũng sắp xếp cuộc sống qua thăm. Nhưng chính vì 1 tháng ở Mỹ đó mới làm cho cái mộng của các bạn bị vỡ, vì hai người phát hiện ra ở chung không có hợp nhau. Và cái việc mà sống chung như vậy thì còn ảnh hưởng đến cái lịch trình, thời gian biểu làm việc của cái người kia nữa. Đột ngột xuất hiện và ở bên cạnh người ta lâu quá thì người ta còn phải lo cho mình nữa, người ta bị phân tán và mình cũng chưa có đủ để xác định là có thể bồi đắp giá trị cho nhau hay không. Thì sau 1 tháng đó bạn trở về một trái tim vỡ nát luôn, hai người chia tay. Đến bây giờ là 2-3 năm trôi qua, bạn ấy vẫn chưa quên được hình bóng đó. Bạn ấy luôn luôn có những bức tranh mà bạn ấy tự vẽ người đấy. Và chị thấy luôn hình ảnh của người kia luôn thấp thoáng trong những cái tác phẩm của bạn chị. Chị rất yêu thương, chị rất trân trọng tình cảm đó. Chị thấy nó đẹp và nó buồn. Và chị nhìn thấy cái đẹp buồn đó nó đã bắt đầu xuất phát trong lá thư này. Cuối cùng cũng là đường kết thúc. Bởi vì trong chuyện tình yêu LGBT thì người ta vẫn có định kiến rằng là họ không thể có một giá trị lâu dài hơn với nhau. Họ rất khó để kết hôn, sau đó xây dựng gia đình, mặc dù người ta cũng muốn hướng đến điều đó, đến sự lâu dài. Nhưng mà cái xác suất để mà họ yêu nhau, ở bên cạnh nhau, không thay lòng đổi dạ, không bị cuốn hút bởi điều mới và ở với nhau thật lâu, những cái cam kết lâu dài này nó hơi xa vời. Chỉ là đang chưa thể thoát khỏi được cái nỗi buồn khi mà mọi thứ mà bạn kỳ vọng á, nó vẫn còn đang rất thật. Bạn có quá nhiều chứng cứ để củng cố lòng tin của bản thân mình rằng là mình sẽ hạnh phúc bên người này. Thế rồi cũng là chính bạn đã kết thúc nó vì cái sự yên ổn, vì bình yên trong tương lai của chính mình trước đã, chứ không phải là cả hai. Thế thì bạn đã chủ động lựa chọn, rồi bạn lại dằn vặt với sự lựa chọn của mình. Thì mình lựa chọn tiếp, mình lại lựa chọn sửa sai, mình lựa chọn bồi đắp, mình lựa chọn kết nối, hoặc mình lựa chọn là ok cứ tàn nhẫn với bản thân đi. Coi như mình tự giết ký ức của chính mình không còn quan tâm đến mối quan hệ cũ nữa. Coi như cái gì đó đã quá cũ rồi, mình lại tiếp tục mối quan hệ mới. Em nghĩ như vậy thì có tàn nhẫn lắm không? Để mà tàn nhẫn dứt khoát thì nếu mà là em á, khi mà kết thúc một cuộc tình á, em cũng rất là văn minh và bạn của em cũng văn minh. Hai đứa vẫn nói chuyện với nhau bình thường, không có gọi là xóa hết rồi, không có chặn Instagram, không có chặn Facebook hay là không có hủy kết bạn gì cả, vẫn nói chuyện bình thường với nhau. Đôi khi lúc mà cần chia sẻ công việc hay là những cái gì mình không có biết á, vẫn có thể hỏi nhau bình thường. Có ai là ngoại lệ không? Ngoại lệ có nghĩa là quá thương nên phải chặn,
Quá phiền nên phải chặn. Quá thương nên phải chặn. Có một khoảng thời gian đầu trong những mối quan hệ thì sẽ có vài lần chia tay chứ đâu phải là một lần chia tay là chia tay luôn đâu, đúng không chị? Đúng rồi. Cũng dây dưa các kiểu. Thì những cái lần đầu á thì mình cũng chặn. Vì mình cũng không muốn nhớ quá. Em mà yêu vô là kiểu em hay bị lú. Yêu vô là cũng yêu ô về luôn á. Là yêu mãnh liệt. Yêu mãnh liệt lắm. Dạ. Cho nên là cái lúc mà cãi nhau á, đôi khi mình muốn chặn đi để cho mình không có nhớ người ta, không có thấy, không có xuất hiện trên cái new feed của mình nữa. Như vậy. Nhưng mà lâu lâu vẫn lấy cái nick khác vô coi như không à. Nick clone hả? Không phải em công bố nick clone đi, biết người ta chặn cho dễ. Cái nick clone cũng thú vị mà, đó là một cái góc khác trong tâm hồn mình không có muốn công bố ra, không muốn người ta tracking theo dấu để mà điều tra ra cái tâm tư thật sự của mình, nhưng mà đó là cái góc thật nhất. Nhiều khi á mình đừng có tự suy diễn nữa, tại vì não con người hay đúng rồi. Em. Tự bóp méo, tự suy diễn, tự cắt bớt thông tin và tự nghĩ là hoặc người ta quá ghét mình hoặc người ta quá yêu mình, mà không bao giờ chịu là mình tìm những cái dữ liệu để mình củng cố thêm là thôi để cho thời gian trả lời xem thật sự là có yêu mình không, có quên mình chưa, có nhớ những lời hứa này không, có phải là người chân tình không. Thời gian trong vòng có 1 tháng 2 tháng là mình sẽ biết liền, để có những manh mối tới. Nhưng mà kiểu em suy nghĩ ví dụ như cái cuộc tình của em á thì hai người cũng yêu nhau rất là nhiều. Nhưng mà sau khi kết thúc á thì đối phương cũng đã có người mới rồi. Tại vì cũng chia sẻ với em. Nhưng mà em tại không có nghĩ xấu về bạn là tại sao mới chia tay tôi mà bạn lại có người yêu rồi hay gì đó. Một thoáng một chút thì cũng có buồn, nhưng mà em là nghĩ là người ta là con gái thì ai cũng phải cần được yêu thương nữa. Không chỉ là con gái, chị luôn tin là đúng rồi. Ở đất nước nào đi chăng nữa, ở biên giới nào đi chăng nữa, ở điều kiện ra sao đi nữa, giai cấp nào, giới tính nào, tôn giáo nào, độ tuổi nào, ai cũng xứng đáng được yêu thương. Từ đứa nhỏ 2 tuổi yếu đuối chả biết chuyện, phiền phức, nó cũng có nhu cầu được ôm ấp. Một cụ già 80 tuổi cũng gần đất xa trời, cũng mong được gặp lại những người thân của mình, cháu mình hoặc là người mẹ đã mất của mình. Họ vẫn luôn là một đứa trẻ yếu đuối thôi. Một cái người trẻ như Otis, rất là nhiều người theo đuổi và rất là nhiều người xem là thần tượng. Cũng có những lúc lạc lõng chơ vơ và cần một người để chạm, để cùng ăn sườn xào chua ngọt. Đúng rồi, kiểu vậy đó. Đôi khi mình cần không biết sao, nhưng mà em thì em rất là muốn được yêu thương. Đó là cái hay của tình cảm ha. Nó làm mình không có sáng suốt, nó làm mình buồn, nó làm mình có cảm giác mình không xứng đáng để được yêu thương. Nhưng mà khi cái suy nghĩ đó xuất hiện, mình mới biết là nó sai bao nhiêu. Vậy ai mà không xứng đáng được yêu thương chứ. Bạn đang viết lá thư này á, bạn đang hướng một phần của mình vào cái thế giới tinh thần. Nhưng mà cái thế giới tinh thần của bạn nó đang buồn bã, chắc cũng một phần bởi vì cái thế giới vật chất của mình á. Chúng ta là những người bạn trẻ đang loay hoay đi làm thêm, có thể 1 tiếng được vài chục ngàn, uống ly trà sữa Phúc Long là hết. Thì làm sao mà mình dám mơ tới một cái tương lai mình mua cái vé qua bên Canada, vé 2 triệu 30 mấy triệu báo luôn, chưa kể mua bảo hiểm rồi đóng tiền khách sạn, xong rồi tiền ăn ở đó nữa. Mọi thứ nó tính bằng tiền, rồi lấy đâu ra. Tôi chỉ dám mơ về cái chuyến bay đó, tôi chỉ dám mơ về việc gặp bạn ở sân bay, và tôi chỉ dám mơ về những cái ôm và những chuyến du lịch nghỉ dưỡng. Nhưng mà khi tôi tỉnh giấc, tôi biết rằng tôi là một người đang còn phải vật lộn với chuyện làm thêm, và tôi còn phải vật lộn với giấc mơ của chính mình trong tương lai. Nên Trinh hiểu là toàn bộ lá thư về tình, nhưng ở đâu đó nó còn là sự mắc kẹt của những cái giấc mơ không thể thực hiện được ngay bây giờ. Mình đầy đủ mình mới dám có được cái quyết định táo bạo đi theo trái tim mình. Tiếp nha. Đúng rồi. Không biết nói làm sao nữa, tại mình cũng đã từng là một cái bạn trẻ 17-18 tuổi thích một ai đó ở Hà Nội, và không biết sau này mình phải gặp lại bạn đó như thế nào, không đủ tiền mua vé máy bay nữa, mà mình phải trở thành người nổi tiếng thì mình sẽ được đi khắp nơi. Và đúng thật, sau này mình thành người nổi tiếng, nhưng mà lúc đó bạn không còn ở đó nữa rồi. Mình cũng không còn thích bạn đó nữa rồi. Lúc đó mình cuộc sống là vậy đó bạn ơi. Mình đã có thêm anh bên xe mới. Đúng rồi, mình đã có chặng đường mới rồi. Đó là câu chuyện chung của tuổi trẻ thanh xuân đó mà. Otis còn muốn nói gì với bạn không? Em nghĩ bạn cũng đang rất là buồn khi mà cảm thấy là mình không có rõ gọi là giới tính hay gì đó, nhưng mà thực ra thì giống như chị nói, ai cũng sẽ có được quyền yêu thương thôi. Mình cùng sinh ra là một con người mà, con người thì phải cần được yêu thương. Nói chuyện phím vậy thôi mới thấy là thật sự có nhiều người nhìn có vẻ tưởng họ luôn ngập tràn niềm vui, nhưng đôi khi họ sẽ dễ dàng rơi nước mắt. Họ sẽ là cái người trong mối quan hệ sẽ van xin cái sự chú ý, quan tâm và sự nhạy cảm của người khác.
Nhưng mà cũng có một số người á, họ trông có vẻ yếu đuối, họ trông có vẻ tôi sắp chết đến nơi vì không gặp được người này. Nhưng chính vì cái giây phút đó cũng biến họ thành một cái người can trường, mạnh mẽ, cố gắng tốt hơn, giàu hơn, có nhiều tiền hơn, để sau này tôi không bị lặp lại cái vết thương đó nữa. Sau này tôi không để mất một người vì tôi không đủ tiền mua vé máy bay nữa. Tôi sẽ có thể làm bất cứ điều gì tôi muốn với bất kỳ ai mà không phải nghĩ đến kinh tế, tài chính, không có gì mà cản trở tôi được ngoài tình yêu hết. Mình mong bạn là option thứ hai. Bạn sẽ đau bây giờ, nhưng bạn cố gắng lên nhé. Otis cũng vậy nhé. Ok, cảm ơn Otis đã đến đây, nên chị có một món quà nhỏ cho em đây. La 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 la. Em mở ra xem. Paris đây. Đến thơm mà chị. Patricia London luôn có những cái tác phẩm rất là đặc biệt. Cái mùi thơm thì dịu dàng, ấm áp, sưởi ấm trái tim của những người cô đơn. Và tên của em sẽ được khắc ở trên cái hộp thủy tinh này. Em tìm xem, thấy chưa? Otis. Otis có ý nghĩa là gì? Otis có ý nghĩa là giàu về cảm xúc. Em chọn cho em cái tên này. Em cảm ơn chị Trinh vì món quà nữa nha. Rồi, hồi xưa Ngày xưa em ở dưới quê lên Sài Gòn đi đóng phim thì gặp một cái chị tên là Trân Bi. Mà chị Trân Bi nói là bây giờ đi đóng phim rồi thì có cái nickname. Đó, thì phải tìm một cái nickname nào đó thì mới là có rất là nhiều nickname đưa cho em. Thì em cũng lướt thì hôm đó đang dừng đèn đỏ thì em lướt thấy cái chữ Otis, nó có nghĩa là giàu về cảm xúc. Em nói chị ơi em chọn tên Otis. Hoặc là tên Otis đã chọn em. Dạ có thể. Có những thứ nó ngẫu nhiên vậy mà nó đi theo mình suốt đời. Cảm ơn em và chị chúc em cũng lúc nào cũng giàu cảm xúc như vậy. Bây giờ thì nếu mà gửi tặng cho bạn một vài những cái nốt nhạc thăng trầm để xoa dịu cảm xúc của bạn thì em chọn bài nào? Ok. Em có chuẩn bị một bài hát để dành tặng cho bạn. Bài hát được mang tên là Suy Nghĩ Trong Anh. Ok, để xem suy nghĩ trong Otis như thế nào nhé. Mời Otis vào trọng lên. Cứ qua thêm một ngày mới biết thế nào là yêu. Một ngày trôi qua vội vã nhưng trong anh rất nhiều điều. Những suy nghĩ trong anh cứ lớn lên từng phút, cứ lớn theo từng ngày khi anh được ấm áp bên em. Những suy nghĩ trong anh giờ đang chia làm hai. Một nửa trong anh từng nghĩ chúng ta sẽ bên nhau trọn đời. Nhưng nếu lỡ một ngày em nói là chia tay, anh sẽ thế nào đây? Anh sống thế nào đây? Hãy để cho anh được yêu em trong từng suy nghĩ. Dù là tưởng tượng thôi nhưng anh cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không cần nói, chỉ cần cảm nhận thôi, anh nghĩ cũng đủ rồi. Nhiều khi anh từng mơ ngồi một mình cười ngẩn ngơ, chúng ta sẽ được sống trong ngôi nhà đầy trẻ thơ. Có khó không em ơi, nếu giấc mơ này xa xôi thì anh xin được giữ giấc mơ đó ở trong suy nghĩ anh mà thôi. Tôi muốn kể cho anh về biển cả, về phút giây hoàng hôn trải xuống đồi, về cát ấm trong buổi chiều óng ả. Tôi ngã mình trên đá tựa nằm lôi. Tôi nghe thấy tiếng cựa mình của ốc, tiếng chúng ta cười giòn giã sau này. Cả tiếng khóc trong những đêm buồn cũ vẫn ẩn mình nơi sóng vỗ chân mây. Tôi từng nghĩ loài người to lớn lắm, ra không gian và lặn đáy đại dương. Giờ tắt nắng tôi tim mình nhỏ bé như ngôi sao nhấp nháy giữa thiên đường. Cứ qua thêm một ngày mới biết thế nào là yêu. Một ngày trôi qua vội vã nhưng trong anh rất nhiều điều. Những suy nghĩ trong anh cứ lớn lên từng phút, cứ lớn theo từng ngày khi anh được ấm áp bên em. Những suy nghĩ trong anh giờ đang chia làm hai. Một nửa trong anh từng nghĩ chúng ta sẽ bên nhau trọn đời. Nhưng nếu lỡ một ngày em nói lời chia tay, anh sẽ thế nào đây? Anh sống thế nào đây? Hãy để cho anh được yêu em trong từng suy nghĩ. Dù là tưởng tượng thôi nhưng anh cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không cần nói, chỉ cần cảm nhận thôi, anh nghĩ cũng đủ rồi. Nhiều khi anh từng mơ ngồi một mình cười
thì anh xin được giữ giấc mơ đó ở trong suy nghĩ anh mà thôi. Thì anh xin được giữ giấc mơ đó ở trong suy nghĩ anh mà thôi.